Tại cha khảo, bây giờ hãy cùng tiếp tục học bài 3 tương ứng với phần 3 bài 1 quyển 3. Đầu tiên là từ thành phố, âm Hán Việt là thành thị. Chẳng sử. Chẳng. Chẳng. Sử. Sử. Chẳng sử. Chẳng sử. Thành phố lớn. Đại thành thị. Đại thành thị. Thành phố nhỏ. Tiểu thành thị. Tiểu thành thị. Dân số nhiều nhất. Nhân khẩu dữ đô. Nhân khẩu dữ đô. Thành phố mà dân số nhiều nhất. Nhân khẩu dữ đô là thành thị. Nhân khẩu dữ đô là thành thị. Thành phố mà dân số nhiều nhất Trung Quốc. Nguyên văn là Trung Quốc dân số nhiều nhất mà thành phố. Trung Quốc nhân khẩu dữ đô là thành thị. Trung Quốc nhân khẩu dữ đô là thành thị. Thượng Hải là thành phố mà dân số nhiều nhất Trung Quốc. Thượng Hải là Trung Quốc nhân khẩu dữ đô là thành thị. Thượng Hải là Trung Quốc nhân khẩu dữ đô là thành thị. Bây giờ là từ tăng thêm. Tăng gia. Tăng. Tăng. Gia. Gia. Tăng gia. Tăng gia. Âm Hán Việt là tăng gia. Đã tăng thêm, nguyên văn là tăng thêm rồi. Tăng gia lở. Tăng gia lở. Đang tăng thêm không ít người mới. Tăng gia lở bù sảo xin rấn. Tăng gia lở bù sảo xin rấn. Đã tăng thêm không ít căn hộ mới. Tăng gia lở bù sảo xin phóng zi. Tăng gia lở bù sảo xin phóng zi. Đã tăng thêm rất nhiều trường học mới. Tăng gia lở hẳn đua xin xuế xảo. Tăng gia lở hẳn đua xin xuế xảo. Bây giờ là từ kiến trúc, công trình. Kiến trúc. Kiến. Kiến. Trụ. Trụ. Kiến trúc. Kiến trúc. Công trình này. Trở gỡ kiến trúc. Trở gỡ kiến trúc. Công trình mới. Kiến trúc mới. Xin kiến trúc. Xin kiến trúc. Công trình mới này. Trở gỡ xin kiến trúc. Trở gỡ xin kiến trúc. Đã tăng thêm không ít công trình mới. Tăng gia lở bù sảo xin kiến trúc.
增加了不少新建筑。Mấy năm nay đã tăng thêm không ít công trình mới. Trời chỉ nén, dâng cha là bù sào xin diện rủ. Trời chỉ nén, dâng cha là bù sào xin diện rủ. Hãy nhắc lại từ đầu. Thượng Hải là thành phố mà dân số đông nhất Trung Quốc. Thượng Hải là thành phố mà dân số đông nhất Trung Quốc. Thượng Hải là thành phố mà dân số đông nhất Trung Quốc. Thượng Hải là thành phố mà dân số đông nhất. Mấy năm nay đã tăng thêm không ít công trình mới. Trời chỉ nén dâng cha là bù sào xin diện rủ. Trời chỉ nén dâng cha là bù sào xin diện rủ. Bây giờ là từ quá khứ, đã qua, trôi qua, qua đi. Quá khứ. Quá. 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 Quá khứ. Quá khứ. Chỉ là quá khứ. Chỉ là quá khứ. Chỉ là quá khứ. Việc của chúng tôi chỉ là quá khứ. 我们的事只是过去. 我们的事只是过去. Việc quá khứ, việc đã qua. 过去的事. 过去的事. Qua rồi với nghĩa đã trôi qua rồi. Qua chuy lọ. Qua chuy lọ. Đã qua rồi, dùng ỷ chinh để nhấn mạnh đã. Ỷ chinh qua chuy lọ. Ỷ chinh qua chuy lọ. Đều đã qua rồi. Tôi chinh qua chuy lọ. Tôi chinh qua chuy lọ. Không sao, đều đã qua rồi. Mấy sự, tôi chinh qua chuy lọ. Mấy sự, tôi chinh qua chuy lọ. Để nó trôi qua đi. Rằng tha qua chuy bà. Rằng tha qua chuy bà. Thì hãy để nó trôi qua đi. Chiều rằng tha qua chuy bà. Chiều rằng tha qua chuy bà. Hãy nhắc lại việc đã qua. Quá khứ đã sự. Quá khứ đã sự. Thì hãy để nó qua đi đi. Chiều rằng tha qua khứ bà. Chiều rằng tha qua khứ bà. Việc đã qua thì hãy để nó qua đi đi. Quá khứ đã sự, chứ rằng tha quá khứ bà. Quá khứ đã sự, chứ rằng tha quá khứ bà. Thượng Hải so với quá khứ.
Sa khái bí của chỉ. Hãy nhắc lại từ đầu. Thượng Hải là thành phố dân số nhiều nhất Trung Quốc. Sa khái là Trung Quốc dân số nhiều nhất thành phố. Sa khái là Trung Quốc dân số nhiều nhất thành phố. Mấy năm nay đã tăng thêm không ít công trình mới. Trước kỷ niên dâng gia lỡ bù sào xin diện trụ. Trước kỷ niên dâng gia lỡ bù sào xin diện trụ. Thượng Hải so với quá khứ. Sang Hải bí quá trị. Bây giờ là từ trở nên, biến đổi. Biển. Biển. Từ này đã học trong từ biến hóa, thay đổi. Biển hỏa. Hãy dùng bổ ngữ mức độ với chữ tơ đắc để nói trở nên rất tốt. Biển là hẳn hảo. Biển là hẳn hảo. Trở nên rất xinh đẹp. Biển là hẳn phèo lạng. Biển là hẳn phèo lạng. Trở nên cực kỳ nhiều. Biển là phê tráng tua. Biển là phê tráng tua. Biến đổi cực kỳ nhiều. Biển đỡ phê tráng tua. Biển đỡ phê tráng tua. Biến đổi rất ít. Biển đỡ hẳn sảo. Biển đỡ hẳn sảo. Biến đổi đặc biệt nhanh. Biển đỡ thở bía khoải. Biển đỡ thở bía khoải. Bây giờ là từ càng. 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 Càng xinh đẹp hơn. Càng phèo lạng. Càng phèo lạng. Càng rẻ hơn. Càng phèo y. Càng phèo y. Càng đắt hơn. Càng quỷ. Càng quỷ. Càng thích hơn. Càng xí khoan. Càng xí khoan. Tôi càng thích cái này hơn. Tôi càng xí khoan cái này hơn. Tôi càng xí khoan cái này hơn. Trở nên càng xinh đẹp hơn. Biển đỡ càng phèo lạng. Biển đỡ càng phèo lạng. Trở nên càng xinh đẹp hơn rồi. Biển đỡ càng phèo lạng lợ. Biển đỡ càng phèo lạng lợ. Thượng Hải so với quá khứ. Sa hái bí của chỉ. Trở nên càng xinh đẹp hơn rồi. Biển đỡ càng phèo lạng lợ. Biển đỡ càng phèo lạng lợ. Thượng Hải so với quá khứ trở nên càng xinh đẹp hơn rồi. Sang Hải bị quá khứ biến đỡ càng phèo lạng lợ. Sang Hải bị quá khứ biến đỡ càng phèo lạng lợ. Bây giờ hãy nhắc lại từ đầu một lần nữa. Thượng Hải là thành phố mà dân số đông nhất Trung Quốc.
上海是中国人口最多的城市。上海是中国人口最多的城市。Mấy năm nay đã tăng thêm không ít công trình mới. Trời chỉ nén dâng cha là bù sáo xin chiên trụ. Trời chỉ nén dâng cha là bù sáo xin chiên trụ. Thượng Hải so với quá khứ càng trở nên xinh đẹp hơn rồi. Sa Hải bị quá khứ biến đến càng đẹp hơn rồi. Sa Hải bị quá khứ biến đến càng đẹp hơn rồi. Bây giờ hãy nghe và nhắc lại các từ ngữ sau bằng tiếng Trung. Cũ mới. Chiều xin. Cứ đi thẳng về phía đông. Y chữ hoàng tung dầu. Đau đầu, sốt, ho. Thấu thấm, pha sao, khớ dầu. Nhận điện thoại. Chia điện thoại. Tiêu chảy. Lá tủ dự. Đã bị viêm đường ruột. Tớ là tráng yến. Nhân viên nghiệp vụ. Yê ủ yến. Tầng 18 trên lầu. Lấu sảng 18 tầng. Tiền thuê nhà. Phán du. Bên cạnh chính là ga tàu điện ngầm. Phán biển diệu sư tỷ thiệt trạng. Phải trả lời thư cho em gái mình. Để kế uốn mẹ mày khuấy xỉn. Khép sách lại, gấp sách lại. Hứa sảng su. Khí hậu đặc biệt hanh khô. Chỉ hậu thừa biệt can giỏ. Ăn một miếng điểm tâm. Chỉ khoải điển xin. Ôn tập bài khóa. Phủ xí cung khở. Rất cảm ơn ba mẹ cho tôi cơ hội này. Khấn cảm ơn phụ mẫu cho tôi cơ hội này. Khấn cảm ơn phụ mẫu cho tôi cơ hội. Một tiếng đồng hồ. Một giờ đồng hồ. Một giờ đồng hồ. Yamamoto hay Sơn Bản. San bẩn. Kỳ nghỉ hè năm nay. Chi nén sủ chả. Biến hóa rất lớn. Biến hóa khẩn tả. Thượng Hải không lớn bằng Bắc Kinh. Sa Hải mới yếu Bắc Kinh bả. Dân số nhiều hơn Bắc Kinh. Rến khẩu bí Bắc Kinh tua. Thành phố. Chẳng sử. So với quá khứ trở nên càng xinh đẹp hơn rồi. Bí của chú ý biến nó更漂亮了.